phiền ai đó ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt tự tình lúc không giờ. Phần lớn những nỗi thống khổ của nhân loại đều do con người tự gây ra vì đánh giá nhầm giá trị của nhiều điều. Vô. Thưa quý vị, có một bí mật bây giờ chúng tôi mới bật mí, mà phải có Lona ở đây mới dám bật mí. Đó là thỉnh thoảng chúng tôi phải thay coca thay vì rượu. Biết sao không? Mấy khách mời mà đô cao giống em á, uống đâu có lợi đâu. Nên là chị phải bỏ coca vô. Đó, rồi nha, em phát hiện rồi đó nha. Rượu. Em phát hiện rồi đó. Da. Nhưng em phải thật tỉnh táo là đúng rồi. Vì tâm sự ngày hôm nay tới 3 trang giấy. Ta-da. Cái này tâm tư nhiều nhỉ? Thật ra thì số lượng thư gửi về rất là nhiều. Có nhiều lá thư Lona biết không, chỉ có khoảng vài dòng thôi à. Và có nhiều lá thư sau khi gửi xong á, bạn ấy xóa đi. Tại vì gửi qua Facebook bạn ấy thu hồi lại. Xong bạn ấy gửi lại là em đã giải quyết được vấn đề của mình rồi, bạn ấy có người mới rồi. Vậy thì vấn đề mình nhận ra là đôi khi người ta viết á chỉ là để tìm một cái nơi hư không nào đó như lỗ đen vũ trụ, mình gửi cái mớ cảm xúc mà mình cho là độc hại vào để mình quên đi tạm. Sau đó mình giải quyết được rồi, mình một thời gian mình nhìn lại, nếu mà người đó đã tự giải quyết bằng cách người đó có người mới rồi thì mình không cần cái người lắng nghe mình nữa. Nhưng thật ra thì việc lắng nghe một ai đó và có phản hồi vẫn là một cách chữa lành tâm lý rất là tốt. Nên hy vọng ngày hôm nay cái lá thư tâm sự đầy vơi 3 trang giấy này sẽ tìm được đúng chủ. Chị sẽ đọc cho Lona nghe nha. Chào chương trình, mình có một tâm sự không biết tỏ cùng ai. Thật lòng thì vẫn còn bế tắc, vẫn cứ trông đợi vô vọng. Mình rất muốn trải lòng và mong tìm được một niềm tin trở lại với cuộc sống bình thản mà mình từng có trước đây, lúc chưa gặp gỡ và chưa hết lòng, chưa chia ly. Tìm một lối thoát. Tụi mình yêu nhau 4 năm. Anh người yêu nhỏ hơn mình vài tuổi. Năm đầu quen nhau tụi mình có nhiều chuyện lằng nhằng với người yêu cũ của anh. Vào khoảng thời gian vài tháng cuối năm vì không rõ ràng, anh với mình cãi nhau to và anh chia tay. Lúc đó mình khóc nhiều, níu kéo, rồi đúng ngày kỷ niệm 1 năm mình lại quay về. Sau đó tụi mình dọn về sống chung với nhau. Mọi thứ rất suôn sẻ, đầm ấm, hạnh phúc. Những lúc bình yên bên nhau anh rất quan tâm và chăm sóc lo lắng cho mình, ngoại trừ chuyện anh hay đi nhậu với bạn bè. Nhiều lần phát hiện anh có cá độ banh bóng, vài lần liên lạc với người yêu cũ về chuyện còn nợ tiền của cổ. Mình khóc rất là nhiều. Thì sau này anh đi nhậu anh cũng đều dắt mình theo. Còn cá độ mình cũng không thấy. Lương mình làm ra mình đưa cho anh xoay sở nợ nần. Tiền anh làm về lo ăn uống mỗi ngày. Cuối tháng tiền trọ anh đóng. Mình cũng có đứng ra mua điện thoại vay tiền cho ảnh vì anh nợ xấu nên không có vay được. Cứ vậy mỗi tháng anh đưa tiền thì mình mang đi đóng lãi. Anh nói anh nợ nhiều, nhưng cụ thể là nợ những ai bao nhiêu thì anh không có nói rõ. Mình chỉ được biết vài người nghe tiền lãi nặng, đâm ra sợ anh bị người ta đánh, nên cũng có vài lần mình mượn tiền mẹ cho anh đi trả nợ. Anh hứa xoay sở xong xuôi thì làm lại từ đầu, dành dụm. Anh cố gắng chạy xe đêm ngày để kiếm thêm thu nhập. Anh lái Grab taxi. Nhưng rồi nợ còn đó, trả hoài không hết. Sau 2 năm ở chung, mẹ bệnh, mình phải về quê vài tháng chăm sóc, phải trả trọ yêu xa. Vài tháng đó mình thấy ảnh lạ lạ, có thêm nhiều mối quan hệ bạn bè anh em bên ngoài, đi nhậu, đi tour các tỉnh. Mà những lần như vậy anh có báo trước nha, nhưng sau đó liên lạc không có được, gọi đổ chuông không nghe máy. Cuối cùng mình phát hiện anh ăn với gái quán bar. Anh tạo Facebook mới để dành liên lạc riêng, nói những chuyện hẹn gặp nhau ở khách sạn, nhớ nhung nhau những khoảnh khắc lúc lên giường, những câu từ mà chưa bao giờ tụi mình dám nói tới. Lần đó mình sốc, định gặp ảnh giải quyết rồi chia tay, nhưng cuối cùng mình không bỏ anh được. Tha thứ làm lại, rồi mình tự an ủi, thôi đàn ông mà, ai mà cũng có sai lầm một lần trong đời hết. Khi mình gặng hỏi, ảnh nói vì lỡ ngu muội lạc lối. Từ giờ trở đi anh chỉ yêu thương có mình, không chia sẻ tình cảm cho bất kỳ ai nữa. Dù có như thế nào, dù có bất cứ chuyện gì xảy ra, anh cũng chọn mình vì trên đời không ai yêu thương ảnh nhiều như mình hết. Tụi mình tiếp tục, mình đi tìm việc làm thêm rồi ở gần anh. Rảnh ra thì mình tranh thủ chạy qua phụ việc bưng bê rửa ráy cho quán nhà anh. Bị cha mẹ ảnh lên Sài Gòn thuê chỗ bán ăn mà. Khoảng thời gian này thật sự hạnh phúc và được cứu vãn đối với mình.
Mặc dù cực nhọc, cũng có vài lần cãi nhau, vài lần anh bỏ điện thoại ở nhà rồi đi đâu mất cả đêm. Nhưng mình đều là người xuống nước làm hòa trước. Cứ vài hôm nửa tháng, đôi lúc anh kẹt tiền đều nhờ mình tìm giúp, một lần thì 1-2 triệu. Mình thì không tính toán, cứ cho, vì coi như đầu tư cho tương lai. Kéo dài được thêm 3 tháng, vào trước sinh nhật mình 1 tuần, mình phát hiện ra anh đi hẹn hò nhậu rồi ngủ qua đêm ở phòng trọ một người vừa mới ly dị chồng không có con. Mình lấy điện thoại của anh liên lạc với người đó. Người đó nói với mình là không có tư cách gì vì chưa là vợ chồng. Mình có giỏi thì giữ anh, vì người đó được ảnh theo đuổi, thách thức mình rất nhiều. Anh thì tạo thêm một nick ảo mới Zalo để dành liên lạc với người đó và những người khác anh quen. Thật sự nỗi đau nó chồng chất. Ảnh hứa mình rất là nhiều, chỉ thương mỗi mình. Cả một cái đám cưới linh đình, gia đình sinh con đẻ cái, nương tựa nhau lúc về già. Gia đình ảnh rất khó khăn chật vật. Bản thân anh không có cái gì quý giá hết ngoài cái điện thoại. Thiệt lòng mình chỉ cần một chỗ dựa tinh thần, không có cần vật chất, miễn là đổi lấy tình cảm, sự chu đáo yêu chiều của anh là được. Mình chăm lo cho anh mọi thứ từ quần áo đến vật dụng cá nhân. Mình rất tử tế, biết điều với cả gia đình anh. Lễ Tết hay đi đâu xa cũng nhớ đến quà biếu, bánh trái, vật dụng. Mình thật sự đã hy sinh rất nhiều, đánh đổi để giữ lại mối quan hệ này. Wow, còn nữa nè. Sau mọi chuyện, anh chỉ im lặng, mặc kệ mình khóc lóc van xin, năn nỉ chết dở sống dở, liên tục chạy đi tìm anh giữa đêm trời mưa chỉ để muốn nghe anh giải thích. Có những đêm cô độc không biết đi đâu, một mình lang thang bên ngoài khóc đến khuya. Nhưng mình chỉ nhận lại sự hằn học xua đuổi của ảnh, cho rằng bên mình thì mất tự do, bị quản chặt, không giữ mình lại. Anh nói nợ mình bao nhiêu thì sẽ trả. Tụi mình kết thúc trong im lặng. Bây giờ là 3 tháng rồi. Thời gian đầu mình vật vã, không ăn không ngủ, mình sút 8 kg. Có lúc mình tiêu cực đến nỗi muốn chết đi để không phải đau khổ dằn vặt. Mình không tiếp xúc, không nói chuyện với ai, không gặp gỡ bạn bè, ngày nào mình cũng khóc. Sợ nhất là mỗi sáng thức dậy không còn thấy tin nhắn của anh. Bây giờ mình không còn khóc nhiều như trước nữa, nhưng tâm trạng vẫn rất là buồn, nhớ anh nhiều. Kỷ niệm suốt 4 năm bên nhau ám ảnh mình rất nhiều. Từng khoảnh khắc không quên được, tan nát hết rồi. Mình vẫn còn uất ức, bởi sau bao chuyện mình vì anh, làm cho anh, sao anh không một chút nào động lòng, hay lấy đó làm động lực để cố gắng vì nhau. Mình 2 lần phá thai vì anh nói còn phải cố gắng cho tương lai. Hiện tại không còn đủ khả năng nuôi con. Sau đó mình tính khí thất thường. Có vài lần nóng giận không kiềm chế được cảm xúc, đánh, cắn anh. Rồi mình tự đánh luôn cả mình. Nhưng mình nhận định được mình hứa không làm anh đâu hồ đồ nữa. Có phải là do mình sai không? Hay là mình chưa đủ tốt trong mối quan hệ này hay không? Mình nên làm gì để thoát khỏi tâm trạng tồi tệ này? Wow, một lá thư đọc xong mà Trinh thấy cái đầu Trinh cũng nặng theo luôn á. Là phải uống một miếng nước luôn á. Như là cái không khí ở bây giờ nó đang chịu xuống rất là nhiều. Tại vì từng cái câu chữ trong cái lá thư này nó giống như kiểu là những cái tấn đá nó đè xuống á. Nghĩa là một cái nỗi đau vừa thể xác và tinh thần. Dạ. Em có bao giờ nghe những câu chuyện tương tự trên báo, hay là quan sát xung quanh, hay là câu chuyện của ai đó đến tai mình tương tự như vậy không? Em thì thực ra nếu mà nói về mặt bằng chung ấy thì là em cũng chỉ mới 21 tuổi thôi. Thì những cái sự việc như thế này á, kiểu mà trải đời tiếp xúc quá nhiều thì nó thường rơi vào trong cái khoảng độ tuổi của tụi em. Mọi người thường hay nói là tuổi nổi loạn đấy. Tụi em sẵn sàng bất chấp để có một cái mối quan hệ lâu dài và trao hết tất cả mọi thứ mình có cho một người mình yêu. Thì em cũng đã từng có một vài người bạn như vậy, nhưng mà nó không có đến mức độ nghiêm trọng là đến cái mức độ mình phải thời gian nó kéo dài đến tận 4 năm hay là phải phá thai đến tận 2 lần. Thì chỉ cần là nó mất đi cái quý giá của cuộc đời một người phụ nữ ấy, thì em đã, nó kể em nó khóc thì em cũng đã gọi là cảm thấy rất là bực tức và muốn đứng ra mà để bảo vệ nó trước cái bạn nam đó rồi. Nhưng mà thật ra câu chuyện này là lần đầu tiên em nghe. Và khi mà em nghe thấy thì rồi thì em vẫn cảm thấy có gì đó nó hơi cứ lấn cấn ở đây. Tại vì cái đầu tiên em suy nghĩ á, em không có nghĩ là em không muốn trả lời ngay cái câu hỏi của bạn nữ này là bạn hỏi là bạn nên làm gì. Em không muốn trả lời, mà em chỉ muốn biết là bạn nữ, em sẽ muốn cho bạn đó biết là bạn nữ này đang nghĩ gì thì đúng hơn là nên nghĩ là đang làm gì. Bà phải nghĩ trước. Em nghĩ là cái mối quan hệ này nó cần phải được suy nghĩ thấu đáo, chứ không cần phải giải quyết. Tại vì mọi thứ bây giờ nó cũng đã êm rồi, hai bên đều xa và cũng chỉ có một người đau nhất là bạn nữ này thôi. Thì em nghĩ là bạn nữ này có thể là chưa nghĩ đến, hoặc là nghĩ chưa đủ kỹ, chưa đủ sâu để mà mình xác định được là cái sự việc nó nghiêm trọng đến mức nào để mà bạn phải kéo dài cái mối quan hệ đó trong vòng 4 năm. Em sẽ hoàn toàn không có nói gì đến là bạn nữ này sai hay bạn nữ này đúng.
em sẽ không trách mắng bạn nam hay là những cái người phụ nữ đã từng bước qua đời bạn nam kia để làm toan mối quan hệ này, mà em thấy bạn nữ này là trước tiên là sẽ cần một cái sự tỉnh táo để mà suy nghĩ lại những việc đã xảy ra. Dạ, cảm ơn Lona. Em có biết tại sao chị chọn em là người sẽ trả lời cho lá thư này không? Mặc dù em là rất là trẻ, 21 tuổi, không phải là cái vị song minh sắc sảo, cái sự ứng biến và sự bản lĩnh trên sân khấu đâu, mà lúc mà chị đọc lá thư chị cũng bảo là ủa, cái trường hợp này dễ giải quyết mà ta. Cái người tệ với mình như vậy thì mình bỏ người ta đi. Tại sao mình cứ phải chấp niệm mà ở bên cạnh một người tệ như vậy? Đối với mình sẽ không bao giờ làm như vậy đâu. Nhưng đó là đối với mình. Mình lớn lên trong một hoàn cảnh khác, những cái ký ức của mình khác, những con người mình gặp khác, những cái điều tốt đẹp may mắn là đến với mình nó khác, những mối quan hệ của mình cũng khác. Mình quá may mắn và mình nghĩ là mình sẽ không thể nào tự mình nói được những điều này với bạn nữ được. Bạn sẽ cảm giác như là bị sát muối thêm. Tại vì chắc chắn không phải là một mình mà là mẹ bạn, người thân của bạn, bạn bè của bạn thấy bạn bị tổn thương, hoặc là chính bạn đã nói với bạn rất nhiều lần cái này cực kỳ sai trái luôn. Nhưng mà tại sao mình cứ dấn thân vào hoài, giống như chị biết là uống nước ngọt thì nó sẽ làm mình mập. Mập thì khán giả không có thích, cái mặt phúng phính và mình cũng không thích mình mập. Nhưng mình không có kiềm chế được cái vị ngọt ngào của nó. Mình nói bây là lần cuối cùng thôi nha Trinh, một miếng thôi, một hót thôi. Mà nếu mà thêm một ít đá nào tuyệt vời là chị nghiện cái vị ngọt ngào đó và chị cho phép chị cứ lặp lại điều đó. Và khi mà chị nhìn thấy lá thư này chị nghĩ là thay vì mình chọn một người đã từng trải, một chuyên gia tâm lý phân tích cho bạn góc cạnh tâm lý là gì, những vết thương sâu như thế nào, em phải tốn bao nhiêu thời gian, thì chị nghĩ rằng dưới góc nhìn của Lona, một cô gái hoàn toàn chẳng liên quan gì đến cuộc sống của bạn, một cô gái đã sớm có hào quang từ năm 20 tuổi, một cô gái có thừa sắc đẹp, sự tự tin, thừa sự lựa chọn, thừa sự yêu thương và thừa tất cả những thứ mà người ta nói rằng một cô gái, một công chúa có thể có. Nhưng liệu điều đó có đúng không? Người ta nói là em sinh ra là ở vạch đích, em có tất cả. Và em không thể nào hiểu được những cô gái khác đã đau khổ như thế nào khi họ phải cố gắng giành lấy một chàng trai mà họ cho là tình yêu duy nhất, mặc dù chàng trai rất là tệ. Loan luôn nghĩ là những cái gì mà mọi người thấy hiện tại nó không bao giờ là tất cả hết. Nó chỉ là cái vỏ bọc bề ngoài thôi, còn đằng sau đó mình đã trải qua những gì và cái vạch đích của mình ở đâu thì nó sẽ không phụ thuộc vào trong những lời đàm tiếu xung quanh, mà nó chỉ có mình biết thôi. Và Loan cũng rất là ít khi mà mình show up những cái mà mình đã trải qua, cũng như là Loan sinh ra ở đâu, nhà Loan nghèo hay tiền nhiều hay như thế nào đó cho mọi người cùng biết. Tại vì Loan nghĩ đó là cái việc riêng tư, không có ai có nhu cầu muốn biết và muốn tốt cho bản thân mình. Đôi khi người ta muốn biết cũng chỉ để với mục đích là biết cho vui, hay là cũng chỉ để là những câu chuyện mà ngồi với nhau để bàn tán, thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến nhiều người khác, ví dụ trong gia đình Loan. Cho nên là đối với Loan thì Loan cũng chỉ có một cái câu nói cho tất cả mọi người, đó là đừng bao giờ tin vào những gì mà mình đang có hào quang ở ngoài. Tại vì hào quang đó là mình tự tạo ra, không phải là người ta chiếu vào cho mình đâu. Cho nên là Loan vẫn là một cô gái bình thường. Nếu như không làm Á hậu hay là rapper hay là ngồi đây, được cơ hội ngồi đây, thì Loan cũng sẽ biết đâu rơi vào trong hoàn cảnh của bạn. Và bây giờ Loan cảm thấy rất may mắn vì Loan hoàn toàn chưa từng trải cái này. Nhưng Loan may mắn ngồi đây vì có thể là người ngoài cuộc và có một cái nhìn bao quát tổng thể nhất để gửi đến bạn. Và Loan nghĩ là cái đó sẽ là một cái có thể giúp ích được cho bạn vượt qua nỗi đau này. Đó là lý do tại sao mà Trinh rất là muốn Lona ngồi đây để mà nhìn một cách vô cùng khách quan, ở một vị trí mà chúng ta không phải là hoàn toàn y chang như cái tình cảnh đó, ở độ tuổi đó và có một người yêu tệ bạc như vậy, nhưng ở một góc nhìn rất là khách quan. Tôi nhìn từ những cái trải nghiệm của tôi đã đi qua thì tôi thấy câu chuyện này nếu có thể mô tả chỉ bằng 2 từ thôi, em sẽ nghĩ đến từ gì trong đầu tiên? Câu chuyện của bạn nữ này ạ? Đúng rồi. Nếu chị nghĩ thì đó chính là chữ chấp niệm đi. Chấp niệm. Tức là bạn cứ giữ hoài cái tình yêu đó, là bạn chấp niệm vô là người đó là người tốt. Chỉ là hoàn cảnh khiến anh ấy bỏ bê mình thôi. Còn với Loan chắc là Loan dùng từ nhẹ hơn một chút, tức là sự ngây thơ. Ngây thơ. Và lát nữa Loan sẽ phân tích cho bạn thấy là tại sao mà Loan dùng 2 từ này. Tại sao Trinh dùng từ chấp niệm? Tại Trinh nghĩ á, như là Loan nói đó bạn, cái hào quang của Loan tạo ra bởi vì Loan muốn đem những điều tốt đẹp đến khán giả, nên Loan sẽ tạo ra nó. Chứ không phải là nó tự nhiên mà nó có sẵn lúc mà trời sinh là đã như thế. Những cái khả năng, những cái kỹ năng nó không phải như thế. Vậy thì phải chăng là cái cá tính của mình, cái cuộc đời của mình á, mình không có cần phải đi tìm
mà mình phải tạo ra. Tại đi tìm nghĩa là chưa biết nằm đâu. Dạ đúng rồi. Đúng không? Không phải là đi tìm một căn nhà, mà là chúng tôi xây từng viên gạch lên để cho có thành một cái căn nhà. Nó vẫn ở đây thôi, chỉ cần là mình xây lên. Nhưng mà cái điều mà bạn gái đang đối diện á, Trinh rất là tiếc, bởi vì nó đã kéo dài 4 năm. 4 năm đủ dài để nó trở thành một cái thói quen, nó trở thành máu thịt, nó trở thành một cái suy nghĩ, đó là anh ấy là gia đình. Nhưng mà liệu cái chữ gia đình đó, một người chồng thậm chí còn chưa có kết hôn với mình, có coi mình là người vợ không? Hay chỉ là một cái nơi bến đỗ an toàn, một cái người trả nợ giùm, một cái người giải quyết nhu cầu sinh lý, một cái người sẽ không bao giờ bỏ rơi anh ta mặc dù anh ta có tệ bạc, một người khiến cho anh ta cảm giác rằng anh ta luôn được chở che, một người có thể hỗ trợ gia đình anh ta bất cứ lúc nào, một người khiến cho anh ta cảm thấy an tâm vì ít nhất mình cũng là một người tốt, mới tìm được một người tốt như vậy. Quá nhiều những khái niệm gắn vào bạn, nhưng sao không có khái niệm nào là cái khái niệm mà bạn xứng đáng được hết, là khái niệm người yêu, người thương, người mà anh ta sẽ hy sinh che chở. Loan mạnh mẽ như vậy, nhưng mà Loan có nghĩ rằng phụ nữ thật sự đích đến cuối cùng cũng chỉ là một nhành liễu và rất mong có được sự yêu thương và thông cảm không? Loan luôn suy nghĩ vậy. Cho dù mình có mạnh mẽ bề ngoài tới chừng nào, thì lúc mà trở về nhà, thì cái nơi mà mình sẵn sàng là con người thật của mình ấy, ngoài trừ ba mẹ, gia đình ra, thì chính là một người đàn ông mà đủ để cho mình cảm thấy là mình tin tưởng và mình có bao nhiêu đó show up hết ra. Loan đã từng nói là trước bạn bè và người thân thì Loan chưa bao giờ mà thể hiện ra là mọi người thấy được cái hình ảnh bê bết Loan say như thế nào hết. Nhưng mà Loan nghĩ là với một cái mối quan hệ mà nó đủ nghiêm túc và nó đủ lâu dài và đủ chắc chắn về tương lai, thì Loan, điều đó rất là bình thường, và thậm chí đôi khi đó sẽ là lần đầu tiên mà Loan thể hiện con người Loan nữa, vì bố mẹ Loan chưa bao giờ để cho ba má thấy Loan say. Trời, mới 21 tuổi say như vậy ba má quýnh chết. Đó, thấy không? Cái người mà mình thương thật sự, mình cảm thấy an toàn thật sự là mình có thể tha hồ thể hiện ra những cái mặt xấu nhất, hoặc là những mặt tốt nhất. Nhưng xui thay, cái cô gái này, cái thời mà cổ thể hiện tất cả những mặt mạnh nhất của cổ, thì lại với một người mà không có cho cổ được cái giá trị ngược lại tương đồng. Mình không nói anh này tệ, tại vì mình chỉ có đọc có một cái lá thư 3 trang thôi. Mình không có biết kỷ niệm 4 năm đó anh đã vất vả thế nào, anh đã có những sự cố gắng bảo bọc, anh đã chia sẻ nửa chén cháo ra sao, mình đâu có được kể đâu. Mình chỉ đứng ở vai trò nghe bạn nữ kể lại thôi. Mà phải là bạn nam phải có cái gì đó đặc biệt, cũng phải là người đàn ông có những cái tư chất hoặc có những cái sự thiếu hụt mà bù đắp được cho bạn nữ một cái mặt nào đó về tinh thần, thì bạn mới gắn kết 4 năm sống chết như vậy. Vậy kỷ niệm của hai người không có hoang phí, nó là những kỷ niệm đủ mạnh để mà bạn có thể yêu thương đắm đầu như vậy. Nhưng liệu là giống như là mình cho đi cả một gia tài, nhưng mà mình nhặt lại chỉ là một vài hạt cát thôi, vậy là không có tương xứng phải không? Loan nghĩ là tương xứng hay không là nhờ bạn nữ, nhưng mà qua lá thư này thì Loan cảm thấy nó đủ để bạn nữ thỏa mãn về những cái gì mà bạn nữ chấp nhận là mình sẽ cho, nhưng mà nó sẽ không thỏa mãn với những gì người ngoài đứng và thấy là bạn nữ nhận lại quá nhiều những cái điều tồi tệ. Loan nghĩ là đó, như chị Trinh mới nói, là tại sao bạn nữ lại phải chọn anh này và gắn bó trong vòng 4 năm. Có nghĩa là những cái hạt cát đó chính là những cái mà bạn nữ đã xác định được là người đàn ông đó xứng đáng để mà mình cho hết tất cả mọi thứ và mình nhận lại được cái sự quan tâm và kề bên. Đôi khi là tình yêu, Loan nghĩ là bạn nữ chỉ cần anh ấy kề bên là quan tâm mình thôi là đủ vui rồi, không cần cho gì hết như bạn nữ có nói. Thì Loan nghĩ những cái hạt cát này là những cái điều mà bạn nữ cảm thấy thỏa mãn và đủ rồi. Nhưng mà so về bề dày 4 năm thì như vậy là quá ít, và người ngoài như Loan nhìn vào, Loan cảm thấy quá là bất mãn cho bạn nữ. Thí dụ lúc mà bạn yêu chắc 20 đi ha, bây giờ 24, mình có bảo là bạn ơi hãy nhìn lại đi, phải đứng lên, hãy tìm nhìn một tình yêu mới đi, thì mình đâu có xóa được ký ức của bạn đâu. Đúng rồi. Mình nói vậy không bao giờ nghe, cả người trong cuộc không bao giờ nghe những cái điều nói như vậy hết. Trừ khi người ta tự cảm thấy là có cái gì đó sai và mình đã đau quá nhiều rồi thì mới chịu từ bỏ, như bạn nữ như này như vậy. Trong một mối quan hệ mình không bao giờ mà mình lý trí đến nỗi mà bạn trai vừa sai một cái gì mình nghĩ là ôi sai rồi, không có hợp với mình rồi mình phải bỏ ngay thôi. Không có, phải tới khi nào bản thân mình nó nhầu dĩ như một tờ giấy nát thì mình mới bắt đầu cảm thấy ôi bản thân tôi đau quá rồi, tôi mới phải lìa xa thôi. Luôn là vậy. Sau khi mà làm tổn thương người ta đến tận cùng, tới triệt để như vậy, sau khi bóc lột cô này á, từ tiền bạc, từ tinh thần, từ những đứa con cổ mất mát, từ cái tương lai của cổ, từ những cái suy nghĩ của cổ là cổ sẽ không xứng đáng với hạnh phúc, gieo vào đầu cổ là người tệ bạc, cổ là người bị bỏ đi, cổ là người bị bỏ lại. Và anh ta bảo là không có gì cả,
anh có thể về bên em, ngồi bên em như xưa được không? Wow, một cái sự tàn ác thinh lặng. Phải nói gì đó, đừng làm ơn đừng bao giờ im lặng để kết thúc hoặc là để giảng hòa bởi một mối quan hệ về như vậy, quá đau lòng. Nếu mà cô này cô nhận được một cái câu như vậy của ảnh sau này á, Lona nghĩ là cô có chấp nhận không? Anh nghĩ là cô này không. Vì một lần là đủ, nhưng cô này đã quá nhiều lần và thậm chí kéo dài cả 4 năm như thế. Thì đến lúc mà cô ấy từ bỏ chấp nhận cũng là lúc anh ấy bỏ cô ấy. Thì Loan nghĩ là sau cái khoảng thời gian từ lúc kết thúc cho đến bây giờ thì cô ấy đã đủ trưởng thành, bớt cái sự ngây thơ như Loan nói, để mà nhận ra những cái điều mà cô ấy nên xứng đáng được có. Vậy phải chăng là cái tình yêu thương của chúng ta nó quá hồ hởi, đã khiến cho người khác cảm nhận rằng họ sẵn sàng có thể lấy đi tất cả của mình mà mình không hề có ý kiến gì cả? Đúng, nếu không có anh Grab này cũng sẽ có những anh Grab khác. Không cần là Grab, làm những ngành nghề khác cũng sẽ tương tự. Nhưng mà may thay là cô này cũng đã trải qua một lần rồi, sẽ không phải va vào những điều tương tự nữa. Loan hy vọng là vậy. Nhưng mà nếu là một người khác thì cô này sẽ chắc chắn là không quay rồi đó, không có chọn những người tương tự rồi đó. Nhưng mà với anh này thì đúng là Loan nói không, nhưng mà Loan vẫn còn đang lo cho cô này. Tại vì cô nói là cô đã bớt với cảm giác yêu thương nhưng vẫn còn không thể nào xóa được ký ức. Mà ký ức là cái mà sống hoài với cổ, làm tạo nên cái mood của cổ mỗi ngày. Thì như vậy cứ gặp anh đó rồi bao nhiêu cái ùa về. Rồi anh rồi chỉ còn nói là cái gì, những cái lời ấm áp trên giường, rồi những lời công việc routine làm chung với nhau, thì chắc chắn là cậu sẽ có suy nghĩ đi rồi nghĩ lại. Trong cái chủ đề tình yêu thương hay sự trục lợi này thì Trinh rất là đồng cảm với bạn nữ, bởi vì xung quanh Trinh có rất nhiều những trường hợp tương tự như vậy. Riêng bạn là trường hợp chung thủy dài hơn một chút, hơn cả 4 năm, và bây giờ bạn vẫn còn bị tác động về tâm lý. Và bạn biết không, sáng nay Trinh đọc được một cái bài trên Instagram mà Trinh nghĩ cũng liên quan đến Trinh luôn. Đó là người ta phân tích những cái yếu tố làm cho tâm trạng của mình bị thay đổi và bị tụt mood liên tục. Không hẳn là do ký ức của mình hay vết thương của mình đâu, mà đôi khi là do, thứ nhất là thời tiết, thứ hai là thức ăn của mình ăn, cái môi trường của mình ở, những cái người mình tiếp xúc mỗi ngày, và cái công việc của mình làm. Nó cũng góp phần tạo nên cái tâm trạng của mình. Vậy nếu như tâm trạng của bạn đang không tốt sau một mối tình đổ vỡ, liệu mình có nên tra lại là có phải là mình cũng đang chưa thay đổi gì về môi trường, về thói quen, về cuộc sống, về suy nghĩ, về thức ăn và cả thời tiết thì mình không thay đổi được, nhưng liệu mình có đang gắn mình với tất cả những thứ đó hay không? Và nếu mình không có thay đổi cùng một lúc tất cả những thứ đó, mà mình mong rằng cái ký ức của mình thay đổi, cái tâm trạng mình thay đổi, thì rất là khó. Nên nếu như bạn vẫn còn đang nhốt mình trong ngôi nhà trọ cũ với anh ta, bạn vẫn còn tự đi tìm về những cái kỷ niệm đó, đi qua những cái quán mà hai người hay ăn, đi qua những cái tiệm mì mà hai người vẫn hay chia nhau, rồi lục lại những cái đồ cũ mà anh để lại, hít hà cái áo sơ mi và ôm ngủ, rồi làm sao mà chúng ta thay đổi được đây? Làm sao chúng ta thấy được một cái cơ hội mới khi mà ngày nào mình cũng thấy mất bao nhiêu đó ký ức cũ đó, rồi ký ức mới thì sao mà tới? Thì cái bộ não con người của mình nó có nhiêu đó cái bộ nhớ à, làm sao mà mình có thể xóa được ký ức cũ để mà thay ký ức mới khi bạn vẫn còn giữ ôm nó khư khư như vậy, như những vết thương rất là đầy khoái cảm. Mong rằng bạn sẽ lắng nghe chương trình, lắng nghe Lona cũng như rất nhiều những cái bình luận của các bạn theo dõi Tự Tình Lúc Không Giờ. Đôi khi có những chia sẻ rất là tàn nhẫn, đôi khi sẽ có những chia sẻ rất là đồng cảm. Nhưng mà hơn ai hết, bạn biết là mình là một người phụ nữ, mình sinh ra và mình chỉ có khoảng 40 năm thôi, từ lúc sinh ra cho đến lúc khoảng 40 mấy tuổi, để mà mình tận hưởng được tất cả những thanh xuân tươi đẹp nhất. Bạn không muốn sống rầu rĩ cả đời đúng không? Bạn muốn thời tiết nào thì mình cũng vui mà. Bạn cũng muốn là bữa cơm đó nấu ra, dù là như thế nào đi chăng nữa thì anh ấy vẫn ở bên cạnh và chia sẻ. Bạn cũng muốn là mình không có vất vả quá nhiều như vậy mà cũng chẳng nhận lại được gì ngoài cái sự trục lợi. Vậy thì nếu mà bạn thật sự muốn mình thay đổi một cái cuộc sống mới, thì Trinh với Lona mong cầu cho bạn là mình sẽ bắt đầu có những thói quen mới, gặp những cái con người, bạn bè mới, có những cái công việc mới, có những chỗ ở mới để đầu óc mình mới. Và biết đâu khi mà năng lượng của mình vui vẻ hơn, mình mở lòng hơn, mình tin tưởng vào tình yêu hơn, mình sẽ thấy những người mới và hạnh phúc sẽ về với bạn.
Cảm ơn bạn đã lắng nghe Tự Tình, và nếu như có những cái câu chuyện tương tự thì các bạn cứ viết thư gửi về cho tụi mình nha. Mặc dù tụi mình có thể là vẫn còn phải học hỏi nhiều, vẫn còn phải trải nghiệm nhiều để có thể thấy được mọi thứ, nhưng mà Trinh nghĩ là bằng những cái nhịp tim á, nó đồng điệu thì chúng ta có thể thấy được một cách nó rõ ràng hơn. Và chúc mừng cho bạn, bởi vì bạn gặp một cái anh chàng giống như vậy. Vì anh ta sẽ là vitamin A để chúng ta sáng mắt ra. Rồi tất cả các bạn nữ khác cũng sẽ thấy đó mà biết mình cho mức độ nào đó thôi. Đến lúc mà mình cho táo hết rồi, mình cho hết nhành cây rồi, đừng để người ta chặt luôn cái cây của mình. Chỉ với một lời hứa là tôi sẽ quay lại và ngồi kế gốc cây của bạn. Để làm gì cơ chứ, khi mình đã mất tất cả rồi. Yeah. Và đi cảm ơn Lona, không chỉ là vô một cái đi. Không chỉ vô là Coca. Vô Coca. Tư vấn quá trời tư vấn rồi. Mà Trinh còn có một bí mật. Wow. Mở ra đi nè. Pasitia là cái gì đây? Pasitia là gì à? Mở ra thử đi. From London with love. Em xin phép mở nha. Em bỏ đây nhé. Rồi, em cảm ơn chị Trinh. Cảm ơn Lona. Và bây giờ sẽ là một món quà khác của Lona chứ hả? Lona tặng lại chị cái gì đó đi. Một hình rap. Em nghĩ là sẽ rất là một ca khúc rất là phù hợp với lại những gì mà bạn nữ này trải qua. Đó là những cái gì mà nó đi qua đời bạn, nó sẽ giống như một cơn mưa rào thôi. Và những cái giọt mưa đó nó sẽ làm cho bạn cảm thấy tươi mát hơn. Ôi hay quá, thông điệp này giống như kiểu là người ta chôn tôi xuống đất, nhưng đừng quên tôi chính là một hạt đậu, tôi sẽ vươn ngược trở lên. Dạ đúng rồi, và đó chính là ca khúc Cơn mưa ngàn qua. Rồi lệ đâu đây bao Coca anh tặng em, tình yêu em mang cuốn lấp đi bao nhiêu Coca, và còn lại đây đôi môi đau thương trong màn đêm. Và niềm đau gồng mình bước qua niềm đau khi em rời xa, cơn mưa rồi lại thêm sẽ đi không gian ngập tràn nụ cười. Nhìn lại nơi đây bao kỷ niệm giờ tròn xuống dưới ô sâu, vì em chính em đã đổi thay, và đôi bàn tay ấm em ngày nào còn lại xinh. Vì em đã xa rồi, tình anh chìm trong màn đêm, là vì em đã quen rồi, tình anh chỉ như giấc mơ. Em bước đi rồi, ôm cơn mưa em bước đi rồi, xin hãy xua tan đi em bóng dáng hình em đã mãi rời xa. My girl, em vừa quên đi bao lâu my girl, em vừa quên đi bao lâu my girl, em vừa quên đi cuộc tình mà anh trao em. Thôi em đi my boy, anh vừa quên đi bao lâu my boy, anh vừa quên đi bao lâu my boy, anh vừa quên đi bao lâu mà quên thật rồi. Chị không còn mơ nữa về chăn ấm nệm êm, về đường đi bằng phẳng và hoa cỏ thơm mềm. Chị chỉ mơ lòng vững cho ngày bão thế này không thổi mình đi mất, bỗng chốc mà trắng tay. Cơn mưa ngang qua mà em đi xa, cơn mưa ngang qua khi em nhạt nhòa, chẳng một lời chào người vội bỏ đi, không có chi cho con tim em thêm bao yêu mềm. Cơn mưa ngang qua quên đi bao yêu thương, cơn mưa ngang qua khi con tim gây tổn thương. Cơn mưa thêm nặng hạt, ôi mưa thêm nặng hạt, anh đã rời xa đôi bàn tay cho con tim của em buông lời rời xa bên tôi người ơi. Không có nhiều giấc mơ anh cho con tim tôi đâu biết mấy, tôi cũng đã đem hết, hãy sẽ quên đi một ai và rồi làm ngơ vì em đã xa rồi, tình anh chìm trong màn đêm, là vì em đã quen rồi, tình anh chỉ như giấc mơ. Em bước đi rồi, ôi cơn mưa em bước đi rồi, xin nó xua tan đi em bóng dáng hình em đã mãi rời xa. My girl,